Thưa quý vị, nằm ngoài vùng ngoại ô thành phố Đà Lạt, Đà Lạt Mew Farm đang là điểm đến được rất nhiều du khách ghé thăm, đặc biệt là những bạn trẻ yêu thiên nhiên thích du lịch khám phá những cảnh đẹp thơ mộng. Không đơn thuần chỉ là nông trại nơi sản xuất sữa tươi, Đà Lạt Mew Farm còn sở hữu vẻ đẹp lãng mạn thơ mộng bởi phong cách kiến trúc vô cùng độc đáo. Được xây dựng trên diện tích gần 6.800 ha trên cao nguyên Lâm Viên, bên cạnh là dòng Đa nhiêm, Nơi đây được quy hoạch với nhiều khu riêng biệt từ nhà máy chế biến, khu phụ trợ đến khu văn phòng, đều được xây theo lối kiến trúc cổ điển của những trang trại Hà Lan. Xung quanh là cánh đồng cỏ xanh ngút ngàn với xa xa là những chú bò đang gặm cỏ hay những chiếc cối xây gió khổng lồ. Và tất cả đã tạo nên một khung cảnh rất đối yên bình và thơ mộng. Những con đường mòn nhỏ uốn lượn quanh những cánh đồng hoa luôn là cảnh đẹp khiến bất cứ ai tới đây cũng đều ngỡ ngàng. Rời xa thành phố đầy bụi bặm và tiếng ồn, đến với Đà Lạt Mew Farm, bạn sẽ có những phút giây thư giãn tận hưởng không khí trong lành tại nông trại.